Đi chung chung. Do nó đụng cái đây nè, nó mới văng vô nè, nó đụng cái này nó gạch nè, bên đây nó mưa bụi. Văng vô một cái là nó vô cái này nè. Yeah.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
không ở ngoài đâu. Thôi. Ha ha ha.